Ở giai đoạn Nguyên Anh sơ kỳ của Hàn Lập, đâu là chiêu thức có lực sát thương hủy diệt khủng khiếp nhất? Phản ứng đầu tiên của 90% đạo hữu chắc chắn sẽ là Càn Lam Băng Diễm hoặc Đại Canh Kiếm Trận, nhưng tất cả các bạn đều đã lầm. Nếu chỉ bàn thuần túy về lực công kích đơn thể và sức tàn phá hủy diệt tuyệt đối, cả hai chiêu thức vang danh thiên hạ kia khi đứng trước Huyết Ma Kiếm đều chỉ là hàng em út không đáng nhắc tới. Thế nhưng, tại sao khi món hung khí này xuất hiện trong tay Nam Cung Khuyết, uy lực của nó lại có vẻ tầm thường đến thế? Sự thật là nàng ta chưa phát huy nổi 1/10 sức mạnh đỉnh phong của thanh ma kiếm này. Xin chào các đạo hữu, trong video này, hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút bóc tách bí mật kinh hoàng đằng sau thanh đệ nhất hung binh vùng Thiên Nam nhé. Huyết Ma Kiếm vốn không phải pháp bảo của nhân giới, mà là một món ma khí. Đối với tu sĩ nhân tộc, ma khí là một khái niệm cực kỳ quỷ dị. Nó có thể thu vào đan điền như bản mệnh pháp bảo, nhưng lại tuyệt đối không thể nhận chủ. Điểm đáng sợ nhất, bất luận bạn là ai, không cần tốn nửa giọt mồ hôi luyện hóa, chỉ cần cầm kiếm lên là có thể lập tức bộc phát ra uy lực kinh thiên động địa. Nhưng món quà của quỷ dữ thì luôn đi kèm điều kiện, mỗi lần kích hoạt ma khí, một tia ma tính sẽ âm thầm thâm nhập, gặm nhấm và làm ô uế chân nguyên của người sử dụng, tích tụ lâu ngày, thần trí điên loạn, nổ xác đoạt hồn là kết cục không thể tránh khỏi. Lần đầu tiên thanh kiếm này xuất thế là khi Nam Cung Khuyết ra tay truy sát Hàn Lập. Trong nguyên tắc miêu tả, chỉ một nhát chém xuống, không gian trên đỉnh đầu Hàn Lập lập tức vặn vẹo dữ dội. Một luồng kiếm mang đỏ rực như huyết sắc, dài trượng dư bất ngờ xé rách hư không giáng xuống. Đòn tấn công này nhanh đến mức không thể né tránh, kinh hoàng hơn, ngay khi kiếm mang áp sát, Hàn Lập cảm thấy toàn thân bị một lực lượng vô hình phong tỏa, giam cầm chặt chẽ. Đến một ngón tay cũng không thể nhúc nhích, đối mặt với Huyết Ma Kiếm, đừng nói là chạy trốn, ngay cả việc vận pháp lực để kháng cự cũng là một khảo nghiệm sinh tử. Vậy làm thế nào mà một kẻ nhát gan khét tiếng như Hàn Lập lại có thể sống sót dưới mũi kiếm thần sầu này? Đáp án chỉ có một, lấy bạo chế bạo. Hàn Lập đã không ngần ngại, phóng ra tới 1/3 lượng tịch tà thần lôi tích lũy suốt trăm năm để tạo thành một thiên la địa võng bằng lôi điện màu vàng kim. Bình thường, tịch tà thần lôi chính là khắc tinh tuyệt đối của tà ma ngoại đạo, chạm đâu diệt đó. Thế nhưng khi va chạm với luồng huyết mang của Huyết Ma Kiếm, hai bên lại rơi vào thế giằng co 50-50. Phải đến khi Hàn Lập điên cuồng dốc toàn lực, phóng thêm một lượng lớn thần lôi bổ trợ, đòn công kích huyết sắc kia mới hoàn toàn bị đánh tan. Nhìn thấy đòn sát thủ bị phá giải, Nam Cung Khuyết không một chút do dự lập tức quay đầu bỏ chạy. Bởi vì cái giá để chém ra một kiếm đó là vô cùng tàn khốc, nó không chỉ rút cạn pháp lực mà còn nuốt chửng một lượng lớn tinh huyết của người sử dụng. Sư tỷ Nam Cung Uyển lúc này đã rơi vào trạng thái suy kiệt cực độ, đến một tu sĩ trúc cơ cũng có thể dễ dàng lấy mạng nàng. Tại sao uy lực của nó lại bá đạo và di chứng lại đáng sợ đến vậy? Đơn giản là vì đây là hung khí do cổ ma thượng giới để lại từ thời viễn cổ, giai cấp của ma giới vốn vượt trội hơn nhân giới một bậc. Món vũ khí này sinh ra không phải dành cho con người, tu sĩ nhân tộc khi dùng nó, kịch trần cũng chỉ phát huy được 50% sức mạnh. Nhưng định luật đó đã hoàn toàn bị phá vỡ khi thanh kiếm rơi vào tay Hàn Lão Ma. Sau khi sư tỷ bị đánh ngất, Nam Cung Uyển vì lo ngại tính mạng của hai người nếu sư tỷ tiếp tục ôm hận báo thù, đã chủ động đề nghị Hàn Lập thu giữ thanh kiếm. Đoạt được thần binh, nhưng tại sao Hàn Lập lại cực kỳ hạn chế sử dụng nó? Ngoài nỗi e ngại ma tính ăn mòn, lý do cốt lõi lại nằm ở bí kíp sinh tồn của hắn. Ai cũng biết, con bài tẩy tối thượng bảo mạng của Hàn Lập chính là huyết ảnh độn thuật, chớ trêu thay, cả huyết ảnh độn thuật lẫn Huyết Ma Kiếm đều là những kẻ ngốn tinh huyết như uống nước. Nếu Hàn Lập dốc cạn sạch tinh huyết để chiến đấu bằng Huyết Ma Kiếm, nhưng kẻ địch vẫn chưa bỏ mạng, lúc đó hắn muốn kích hoạt độn thuật để chạy trốn thì tinh huyết đâu ra mà dùng nữa. Chẳng khác nào bắt một người vừa chạy marathon 42 km phải lập tức vác bao gạo 50 kg chạy tiếp. Đó là lý do vì sao trong suốt trận đại chiến biên giới đầy rẫy hiểm nguy, Hàn Lập quyết giấu nhẹm thanh kiếm này, thà dùng mô hèn kế bẩn chứ tuyệt đối không xuất kiếm. Chỉ đến khi rơi vào tình thế không còn đường lui tại Trụy Ma Cốc, trước một chủ hồn cổ ma vô cùng hung hãn đã đoạt xá Nam Lũng Hầu, Hàn Lập mới buộc phải phá lệ. Lúc này, chủ hồn cổ ma đang bị vây trong Đại Canh Kiếm Trận thì bất ngờ phát ra tiếng hú gọi viện binh từ phân hồn. Nếu để hai linh hồn này dung hợp, toàn bộ tu sĩ có mặt tại Trụy Ma Cốc chắc chắn sẽ biến thành huyết thực cho ma vật. Vì đại cục, vì sự sinh tồn của chính mình, Hàn Lập buộc phải lựa chọn tốc chiến tốc thắng. Để hạ sát cổ ma trước khi phân hồn kịp tới, Hàn Lập đã chơi một ván bài lật ngửa. Hắn tế ra Huyết Ma Kiếm, điên cuồng truyền tinh huyết cùng pháp lực vào kiếm thân, rồi vung tay chém mạnh một đường tuyệt sát. Khoảnh khắc này đây, một đường kiếm mang màu máu khổng lồ dài tới hơn 10 trượng hoành không xuất thế. So sánh với lúc Nam Cung Khuyết dùng, kiếm mang chỉ dài vỏn vẹn 1 trượng, còn trong tay Hàn Lập nó to gấp 10 lần. Chi tiết này chứng minh sức mạnh mà Nam Cung Khuyết bộc phát trước đây thực sự chưa bằng 1/10 uy lực đỉnh phong của nó. Đòn đánh này khiến ngay cả chủ hồn cổ ma cũng phải hồn siêu phách lạc, làm sao một tu sĩ nhân loại bình thường lại có thể kích phát toàn bộ uy năng của ma giới thần binh đến mức cực hạn như vậy? Bí mật nằm ở hàng linh phù. Lúc này, thể phách và chân nguyên của Hàn Lập đã xung hợp với yêu hồn của Giao Long, đưa hắn vào trạng thái nửa người nửa yêu. Chính thể chất bán yêu này đã đáp ứng được điều kiện khắt khe để giải phóng 100% sức mạnh của Huyết Ma Kiếm. Để chống đỡ, cổ ma phải tự phế một cánh tay để hóa thành cốt ma kiếm nghênh chiến, hai luồng lực lượng hủy thiên diệt địa va chạm giữa hư không.
Sức tàn phá khủng khiếp của cú va chạm mạnh đến mức trực tiếp xé toạc không gian, tạo ra một vết nứt khổng lồ hút cả Hàn Lập lẫn cổ ma vào trong. Điểm đến của họ chính là Linh Miểu Viên, một dược viên cổ xưa chứa đầy cấm chế thượng cổ. Tại đây, chủ hồn cổ ma vừa xuất hiện đã bị cấm chế xóa sổ hoàn toàn. Nhưng ngặt một nỗi, Hàn Lập cũng bị kẹt lại bên trong. Theo phân tích của đại diễn thần quân, muốn phá vỡ kết giới không gian để thoát ra ngoài, Hàn Lập bắt buộc phải thăng tiến lên Nguyên Anh Trung Kỳ. Sau đó, tiếp tục dùng hàng linh phù cưỡng ép kích phát Huyết Ma Kiếm một lần nữa để chém rách không gian. Phải nói rằng, phẩy 2 lần liên tiếp thúc giục ma kiếm đến giới hạn tối đa đã để lại hậu quả vô cùng thảm khốc cho Hàn lão ma. Chân nguyên bị ma khí xâm thực nặng nề, sát khí tích tụ trong cơ thể bùng phát dữ dội, khiến Hàn Lập không thể đột phá bình cảnh. Đây chính là nguyên nhân trực tiếp dẫn lối cho chuyến hành trình vạn dặm tới Đại Tấn của hắn để tìm cách hóa giải sát khí. Trên đường đi, khi bị người đột ngột truy sát giáo giết, Hàn Lập đã phải dùng kế chiêu quân làm ba ngả. Hắn rào Huyết Ma Kiếm cùng Quỷ La Phiên cho đệ nhị Nguyên Anh mang đi để dẫn dụ kẻ địch. Không ai ngờ, lần chia ly này kéo dài hơn 100 năm, khoảng thời gian độc lập quá dài đã khiến đệ nhị Nguyên Anh nảy sinh dã tâm, muốn nuốt chửng bản thể để làm chủ. Gã phân thân này đã lợi dụng ma khí tàn dư trong Huyết Ma Kiếm để tiến hành ma khí quán thể, cưỡng ép đột phá Nguyên Anh Trung Kỳ. Nhưng mưu sự tại nhân, thành sự tại thiên, gã không ngờ bản thể Hàn Lập lúc này đã là một đại tu sĩ Nguyên Anh hậu kỳ đứng đầu một phương. Trận chiến đoạt xá diễn ra với thế trận áp đảo hoàn toàn nghiêng về Hàn Lập. Khi bị dồn vào đường cùng bởi Tam Diễm Phiến, đệ nhị Nguyên Anh biết không thể thoát thân, gã đã đưa ra quyết định điên cuồng nhất, đó là kích nổ tự bạo Huyết Ma Kiếm. Tiếng nổ kinh hoàng đó không chỉ giúp phân thân tìm đường sống trong gang tấc mà còn chính thức đặt dấu chấm hết cho thanh Huyết Ma Kiếm huyền thoại đã lưu truyền vạn năm tại Thiên Nam, quả là đáng tiếc đúng không các bạn? Vậy rốt cuộc Huyết Ma Kiếm mạnh đến cỡ nào trong hệ thống pháp bảo của phàm nhân tu tiên? Công bằng mà nói, giới hạn của thanh kiếm này vẫn thua xa Thông Thiên Linh Bảo, thậm chí không thể so sánh với các phỏng chế linh bảo cực phẩm, bằng chứng là nó đã dễ dàng bị Tam Diễm Phiến áp chế đến mức phải tự bạo. Vì vậy, Huyết Ma Kiếm có lẽ chỉ tương đương với một phỏng chế linh bảo cấp thấp mà thôi. Tuy nhiên, trong suốt cuộc đời hành tẩu giang hồ, Hàn Lập còn thu thập được hai món ma khí lợi hại khác. Món thứ nhất là huyết hồn trác, bảo vật của Quỷ Linh môn, dùng để nuôi dưỡng âm hồn huyết quỷ, có được nhờ cơ duyên khi cứu giúp Yến Như Yên. Món thứ hai là ô hắc bát giác truy của Lục Đạo Cực Thánh, đòn công kích từ chiếc búa này từng suýt lấy mạng Hàn Lập thời Nguyên Anh sơ kỳ. Nhưng khi Hàn Lập bước vào hậu kỳ, hắn chỉ cần nhẹ nhàng tế ra Hư Thiên Đỉnh là đã dễ dàng trấn áp và thu hồi món ma khí này làm chiến lợi phẩm. Có điều, khi đã đứng trên đỉnh phong Nguyên Anh hậu kỳ, Hàn Lập gần như không bao giờ động tới ma khí nữa. Bởi vì di chứng ma hóa quá nguy hiểm, lại cực kỳ hao tổn tinh huyết, thứ tối quan trọng để hắn thi triển thuật đào tẩu bảo mạng. Hơn nữa, lúc này trong tay hắn đã có tới hai món Thông Thiên Linh Bảo, thực sự cùng hàng tá bảo vật cực phẩm khác, ma khí lúc này đã trở nên hoàn toàn thừa thãi. Tuy nhiên, không thể phủ nhận Huyết Ma Kiếm chính là một trong những món vũ khí để lại nhiều dấu ấn nhất, giúp Hàn Lập vượt cấp chém tướng và sống sót qua những thời khắc sinh tử ngặt nghèo nhất thời kỳ đầu Nguyên Anh. Các đạo hữu nghĩ sao về thanh ma kiếm này? Liệu nếu rơi vào tay Nam Cung Uyển, nàng có thể phát huy sức mạnh của nó tốt hơn sư tỷ hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé! Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video phân tích tiếp theo từ Review 5 phút nha! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!